Xin chào các bạn. Video này tôi chia sẻ về bệnh ung thư phổi. Bệnh ung thư phổi có lây không? Bệnh ung thư nói chung và bệnh ung thư phổi nói riêng là bệnh do tế bào đột biến, không phải do virus, vi khuẩn gây ra, nên bệnh không có khả năng lây nhiễm. Bệnh ung thư phổi không lây từ người này sang người khác. Người bị mắc bệnh ung thư phổi không phải là nguồn lây nhiễm, không có khả năng truyền bệnh ra môi trường xung quanh. Nguyên nhân chính gây ra ung thư phổi là do hút nhiều thuốc lá, sống trong môi trường ô nhiễm độc hại. Bệnh ung thư phổi có di truyền không? Ung thư phổi có khả năng di truyền. Bệnh ung thư phổi không phải là bệnh truyền nhiễm nhưng lại có khả năng di truyền. Những người có người thân trong gia đình mắc ung thư phổi có khả năng mắc bệnh cao hơn người bình thường. Người thân của bệnh nhân ung thư phổi nên làm các xét nghiệm tầm soát ung thư định kỳ. Đột biến gen trong cơ thể gây ra ung thư phổi có thể di truyền. Nhiều trường hợp ở những thế hệ trước, các tế bào này không phát triển thành tế bào ung thư, nhưng ở đời sau có thêm nhiều tác nhân vật lý khác khiến các tế bào này trở nên nguy hại, tạo thành nguyên nhân gây ung thư phổi. Ngoài ra, ung thư phổi có thể do hút thuốc lá hoặc sống trong môi trường độc hại. Nếu ở chung gia đình, sống và làm việc ở cùng một nơi, tiếp xúc với cùng một loại hóa chất độc hại, hít phải khói thuốc lá từ môi trường xung quanh thì có khả năng mắc bệnh ung thư phổi. Ung thư phổi được chia làm hai loại là ung thư phổi tế bào nhỏ và ung thư phổi không tế bào nhỏ. Ung thư phổi tế bào nhỏ là loại có tốc độ phát triển các tế bào cũng như tốc độ di căn nhanh vào máu và một số bộ phận khác trong cơ thể. Thông thường khi phát hiện bệnh nhân mắc phải loại bệnh ung thư này đều đã bước vào giai đoạn nặng của bệnh. Ung thư phổi không tế bào nhỏ có tốc độ phát triển của tế bào và di căn chậm hơn so với ung thư phổi tế bào nhỏ. Vì vậy, nếu được phát hiện sớm và chữa kịp thời, bệnh nhân có hy vọng sống cao hơn. Theo thống kê của Bộ Y tế, có tới 80% người mắc ung thư phổi là ung thư không tế bào nhỏ. Trong đó, loại ung thư này chia làm 3 nhóm: ung thư phổi tuyến, ung thư phổi biểu mô bào vải và ung thư phổi biểu mô tế bào lớn. Ung thư phổi là bệnh lý nguy hiểm thường gặp ở người hay hút thuốc hoặc người có thường xuyên tiếp xúc với môi trường độc hại. Ung thư phổi có mấy giai đoạn? Đối với ung thư phổi tế bào nhỏ, ung thư phổi chia làm 2 giai đoạn. Giai đoạn hạn chế, tế bào ung thư chỉ nằm trong một lá phổi và một số mô xung quanh. Giai đoạn mở rộng, tế bào ung thư lan sang cả 2 lá phổi và các cơ quan xung quanh như màng phổi, lồng ngực, bên ngoài phổi. Đối với ung thư phổi không tế bào nhỏ, ung thư phổi chia làm 6 giai đoạn. Giai đoạn bị che lấp. Ở giai đoạn này, khối u chưa phát triển trong phổi mà chỉ có thể phát hiện trong đờm hoặc các mẫu nước thông qua nội soi. Giai đoạn zero, các tế bào ung thư phổi nằm ở lớp trong cùng của niêm mạc phổi. Giai đoạn 1, các tế bào ung thư phổi được tìm thấy trong phổi, chưa lây lan ra ngoài.
Giai đoạn 2, các tế bào ung thư từ phổi lây ra các cơ quan, bộ phận xung quanh phổi. Giai đoạn 3, các tế bào ung thư lây lan nhanh và rộng hơn, cụ thể là lây ra lồng ngực, giữa phổi và tim. Giai đoạn 4, các tế bào ung thư lan sang lá phổi còn lại và các bộ phận khác trong cơ thể. Giai đoạn này không thể loại bỏ tế bào ung thư bằng phương pháp phẫu thuật nữa. Để phòng ngừa ung thư phổi, bên việc xây dựng lối sống lành mạnh, tránh xa khói thuốc lá, bảo vệ đường hô hấp khỏi khói bụi ô nhiễm, thì việc tầm soát ung thư phổi cũng rất quan trọng, giúp phát hiện sớm nhất dấu hiệu ung thư phổi để kịp thời có hướng xử lý. Ung thư phổi là căn bệnh ung thư phổ biến nhất trên thế giới. Đây là loại ung thư ác tính nhất, dễ di căn, lan từ phổi đến các hạch, bạch huyết và các cơ quan khác trong cơ thể. Phổ biến thường gặp thì ung thư phổi xếp thứ nhất và là nguyên nhân gây tử vong hàng đầu. Tỷ lệ mắc ung thư phổi ngày càng gia tăng, đặc biệt ung thư phổi chiếm tỷ lệ 12% ung thư chung trên toàn thế giới. Ung thư phổi được đánh giá là một trong những căn bệnh nguy hiểm nhất hiện nay, cướp đi sinh mạng nghìn người mỗi năm. Bệnh xuất phát từ các tế bào bị đột biến trong đường dẫn khí ở các mô phổi. Những tế bào này có tốc độ phát triển tương đối nhanh, cho nên thuốc điều trị bệnh phụ thuộc vào đặc tính của tế bào cũng như tốc độ di căn của bệnh. Tại các nước phát triển, 90% ca tử vong ở nam giới do ung thư phổi có nguyên nhân từ khói thuốc lá, và con số này là 70% ở phụ nữ. Ô nhiễm không khí, khói bụi 1-2% số trường hợp mắc ung thư phổi xuất phát từ ô nhiễm không khí do tiếp xúc nhiều với không khí độc hại. Do gen di truyền, khoảng 8% số ca ung thư phổi có nguyên nhân tới từ các yếu tố di truyền. Do khả năng kết hợp gen, một số người có quan hệ họ hàng với người ung thư phổi thì nguy cơ mắc bệnh sẽ tăng lên 2,4 lần. Nguyên nhân khác như môi trường làm việc, tính chất công việc tiếp xúc nhiều với các chất hóa học, bụi bẩn, vân vân. Thuốc lá và khói thuốc lá là một trong những nguyên nhân chính gây ra ung thư phổi. 8 dấu hiệu cảnh báo căn bệnh ung thư phổi. Khi phát hiện 8 dấu hiệu dưới đây, hãy đến các cơ sở y tế gần nhất để kiểm tra và chẩn đoán bệnh kịp thời. 1. Thở khó khăn, nặng nhọc. Bởi đây không phải một triệu chứng nghiêm trọng, cho nên khiến nhiều người chủ quan. Tình trạng này xuất hiện do khối u ở phổi gây ra, cản trở quá trình hô hấp. 2. Ho nhiều. Dấu hiệu này giống với các bệnh cảm mạo thông thường. Vì vậy, nhiều bệnh nhân không đi kiểm tra. Trên thực tế, ho dai dẳng kéo dài dẫn đến khàn tiếng, mất tiếng, có thể do phổi gây ra, do viêm phổi hoặc nhiễm trùng phổi. 3. Đau tức ngực. Đây là dấu hiệu điển hình nhất của bệnh ung thư phổi. Cơn đau thường xuất hiện mỗi khi người bệnh hoạt động mạnh, ho hay cười nói. 4. Sụt cân một cách bất thường, không rõ nguyên nhân. Việc giảm sút cân nặng không phải do chế độ ăn uống, tập luyện gây ra, đều rất có thể là dấu hiệu của một căn bệnh nào đó, trong đó có ung thư phổi. Nguyên nhân có thể do xuất hiện khối u ở phổi, khiến gia tăng đột ngột sự trao đổi chất, gây ra tình trạng trên. 5. Đờm có lẫn máu.
Ngay cả khi lượng máu lẫn trong đờm nhỏ thì cũng nên đến bệnh viện để kiểm tra lại sức khỏe của mình. 6. Thường xuyên bị nhiễm trùng đường hô hấp, ung thư phổi gây ảnh hưởng đến đường hô hấp, dẫn đến các bệnh như viêm phế quản và các bệnh nhiễm trùng khác. 7. Dấu hiệu khác thường ở các mô vú. Đây là dấu hiệu thường gặp ở nam giới khi dùng ngực to lên bất thường do tế bào ung thư kích thích, ảnh hưởng đến nội tiết tố. 8. Đau dai. Hiện tượng này xảy ra khi có một khối u phát triển và chèn lên phần trên của phổi, tạo áp lực dẫn đến đau nhức ở vai, cánh tay, bàn tay. Phòng ngừa ung thư phổi. Không hút thuốc lá để phòng ngừa ung thư phổi. Tránh ít khói thuốc, tập thể dục thường xuyên, tăng cường chế độ ăn nhiều rau xanh và trái cây, tránh tiếp xúc với phóng xạ và kim loại nặng. Khám sức khỏe định kỳ 6 tháng trên lần. Thực phẩm ngừa ung thư phổi. Các bạn có thể tìm những thực phẩm ăn để ngừa bệnh ung thư phổi. Ung thư phổi là tình trạng phát triển không kiểm soát của các tế bào trong các mô của phổi. Tế bào ung thư sẽ phân chia và tự phát tán rộng khắp trên toàn bộ cơ thể. Điều này sẽ dẫn đến những hậu quả không tốt, vì càng nhiều tế bào phân chia thì cơ thể càng phải đối mặt với nhiều nguy hiểm hơn. Biện pháp đề phòng căn bệnh này: xây dựng một chế độ ăn uống hợp lý với những thực phẩm lành mạnh. Rau họ thập tự. Những hợp chất hiện diện trong các loại rau họ thập tự như bông cải trắng, bông cải xanh và cải xoan đã được chứng minh là giúp làm ngưng quá trình phát triển của ung thư phổi. Bông cải xanh cũng rất tốt cho phổi. Nhiều khả năng nghiên cứu cho thấy nước ép lựu có khả năng ngăn chặn tiến triển bệnh ung thư phổi. Táo. Những người ăn nhiều táo có cơ hội hạn chế nguy cơ mắc bệnh ung thư phổi trên 50% nhờ vào hàm lượng các chất flavonol như quercetin và naringin rất dồi dào trong loại trái cây này. Những người ăn nhiều táo có cơ hội hạn chế nguy cơ mắc bệnh ung thư phổi lên đến 50%. Bưởi trắng. Bưởi trắng cũng chứa nhiều quercetin và naringin. Kết quả nghiên cứu cho thấy ăn nhiều bưởi trắng sẽ làm giảm tỷ lệ mắc ung thư phổi. Hành nằm trong danh sách những loại thực phẩm giàu quercetin và naringin. Do đó càng ăn nhiều hành, khả năng mắc ung thư phổi càng giảm. Chúc các bạn có một ngày hô hấp khỏe mạnh. Xin chào.